Giám sát bằng hệ thống hỏa tiễn. Cũng trong ngày 30 tháng 6, Mỹ đã duyệt bán số đạn dược và linh kiện trị giá 440 triệu đô cho Đài Loan nhằm tăng cường khả năng phòng thủ của hòn đảo này. Vâng, kính thưa quý vị, và đó là bản tin sau cùng kết thúc cho chương trình thời sự ngày hôm nay do Xuân Nha thực hiện. Xuân Nha xin chân thành cảm ơn rất nhiều sự theo dõi của tất cả quý ông bà, quý bác, quý cô chú, anh chị em. Xuân Nha kính chúc cho tất cả quý vị có một cuối tuần bình an, hạnh phúc, nhiều may mắn bên cạnh người thân và gia đình. Và quý vị ơi, tất cả chúng ta cũng không quên xin quý vị cùng Xuân Nha tiếp tục hiệp thông, dâng lời cầu nguyện thật mạnh mẽ cho Tổng thống Trump, cầu nguyện cho sức khỏe, cho sự bình an và cho gia đình của Ngài, cầu nguyện cho đất nước Hoa Kỳ, cầu nguyện thật nhiều cho người dân Việt Nam thân yêu và người dân ngay tại Ukraine. Cuối cùng là cầu nguyện hòa bình cho thế giới. Xuân Nha cảm ơn quý vị nhiều lắm. Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào, tạm biệt. Xong rồi hả? Sonia mình đọc lại câu chuyện Heart of Sorrow nha. Heart of Sorrow is about mấy người ở Việt đi vượt biên sau khi 1975 tháng 4 1975. Giờ mình không có đọc cái mà gọi là acknowledgement, là như là cảm ơn tại sao cuốn sách này nó thành công ha. Thôi kệ mình đọc cũng được. Okay, mình đọc là nói là I'm grateful to the following institutions for their support of the research we result in this book. The National Endowment for the Humanity granted me a summer stipend in 1982 and a fellowship for college teachers in 83 and 83 and 84, at which time I collected much of the biographical data on which this book is based. San Jose State University granted me sabbatical leave in 83 to 84, a small grant in 85 for research and writing them related to this book during the fellowship of 76 to 77. At the Center of Advanced Study in Behavior Science, Stanford, California, I developed an approach to the study of life histories, of which this book is one example. I am solely responsible for the conclusions and perspective of this book, which do not necessarily reflect either the opinion or the policies of the institutions named it above. So, ông Freeman này tuổi chuột 1936, ông lãnh được tiền của trường đại học San Jose. Ông làm giáo sư ở đại học San Jose, rồi ông được lãnh ngày nghỉ trong năm 1883 tới 84 để viết cuốn sách này về người Việt vượt biên sau khi 1975 của sau khi lính ở chiến tranh Việt Nam của 19 năm, từ 1900 hình như là 66 tới 1975, 19 năm 4 tháng gì đó. So mình coi lại ha, Vietnam War thì nói rằng là 1955, alright, 1955 không phải Việt Nam mà Lào, Campuchia luôn. Rồi tới 1975 ha. So cái cuốn sách này ông tuổi chuột ông viết 1989, mà ông là giáo sư đại học cho trường San Jose
rồi ổng được một số tiền để ổng tìm hiểu về người Việt biên trong lúc đó để ổng biên cuốn sách này. Ổng không có lại tự làm tự gì hết, ổng có người ta cho ổng tiền để ổng viết một cuốn sách này. Rồi ổng nói tiếp là many Vietnamese Americans volunteered their time and effort to ensure the completion of the project. Graduate student Rosie Tran devoted several hundred hours in the many phases of the work, locating perspective narrator, working interpreter, and analyzing the material we collected. Her dedication went far beyond anything that I would have expected and deeply appreciate more than she might ever realize. Ông cảm ơn một học sinh của ông. Lúc đó học sinh tên là Rosie là bông hồng, Tran hoặc Trật, bỏ nhiều thời gian giúp ổng biên cuốn sách này. Rồi tiếp tục. I'm especially grateful to Dr. Wang Lei, who spent many hours discussing with me topics related to Vietnamese value, custom, literature, historical event, issue, contemporary Buddhism. From him, I began to appreciate aspects of the Vietnamese experience that otherwise might have taken me many more years to discover. Cũng cần cảm ơn bác sĩ Quang Lê giúp ông viết quyển sách này. Bác sĩ Quang Lê giúp ông về hiểu biết về người Việt và đạo Phật của người Việt. Rồi tiếp tục. Graduate student Hải Nguyễn also devoted countless hours in this project. I sandwiched in between his studies and his full-time job. I shall never forget his selfless effort and excellent judgment which influenced the directions of this book. I'm also grateful to Mr. Đam Bùi Ngọc, Mr. Ngô Ngọc Trung, Huê Lê, bác sĩ Nguyễn Long, bác sĩ Chú An Quê, but I hope to give during various phases of this project. I'm a professor. I thank Professor Phanerel Rin for reading the commenting on either draft of this book. Dạ, cảm ơn bác sĩ giáo sư Phanerel Rin cho đọc cuốn sách trước khi nó in ra. No words can adequately convey my admiration for the courage and trust that the narrators show by telling their life stories to a virtual stranger by mutual agreement. Their real names do not appear in this book, neither do most places in which they live, except Saigon, Hanoi. Many of the narrators were interviewed for dozens, in some cases hundreds of hours, extended over many months. It was their dedication and concern that made this project possible. I'm grateful to them for their hospitality and for their willingness to discuss past events, including painful memories. Và cảm ơn mấy 14 người đã kể câu chuyện về đi vượt biên sau khi 1975 tháng 4, sau khi chiến tranh Việt Nam. Rồi Mr. Hữu Đình Nguyễn Đình Hữu. I'm indebted to Mr. Hu Đình Nguyen in ways that go far beyond the usual acknowledgement, their high ideals, their tough-minded practicality, their compassion, the insight, their professionalism, their gentle but powerful criticism, their instincting efforts on this project, and their determination to finish this book all influenced me the most deeply. Và cảm ơn ông Hu Đình Nguyễn đã giúp về làm cuốn sách này rất là thành công. For more 6 years, Mr. Hu Đình Nguyễn and I worked together on this book. His contributions to its final form were
indispensable. Not only was the interpreter, translator, a severe critic, he also greatly influenced both the overall theme and structure of this book. He was a guy and has attempted to describe, convey not only the surface details, but the inner spirit of people whom he interviewed. Our viewpoint differed in many ways, but in one, we were in the complete agreement or commitment to producing a document that would enable others to understand and appreciate Vietnamese refugee experience. Cảm ơn ông Hưu Đình Nguyễn cho làm về giúp ổng tìm hiểu 14 người này trong người tị nạn qua Mỹ. For over 2 decades, Mr. Hưu Đình Nguyễn was a soldier. Most of those years were spent in combat when his people lost the war and he and his family fled as refugees. Mr. Hưu Đình Nguyễn made the decision to devote the rest of the professional life to helping refugee children and most vulnerable and innocent of the victims of war, persecution, and unrest. His prodigious talents would have enabled him to retain in virtually anything he had wished. It was his commitment to children and led him to earn a master's degree in social work and to become a social worker, positions far below that which he held in his native country. For the hundred of volunteer hours spent on this project, Mr. Hưu Đình Nguyễn asked nothing in return. His only wish was to see this book completed. Had he had been willing, I would have listed him as a co-author, since he declined out of modesty. I acknowledge him as a friend and mentor beyond compare. Cảm ơn ông Hưu Đình Nguyễn. Có nhiều thì giờ có cái bằng Master degree là gì? Con không ăn nhất sáng, con chỉ uống cà phê thôi. Masters, má ăn đi, Master degree. Tia làm gì hôm nay? Tia rửa chén rồi vậy? Hả? Muốn làm vua trong nước này. Yeah, Tia là vua rồi. Hôm nay thấy ngạc nhiên nha. Master degree, master's degree, bằng thạc sĩ, không phải tiến sĩ. So ông Hưu Đình Nguyễn là có cái bằng nhạc sĩ. Rồi sau khi đó mình sẽ đọc theo mấy chi tiết của mỗi người ha. Trước khi bắt đầu chương trình, Sư Nha kính chúc quý ông bà, quý bác, quý cô chú, anh chị em luôn được khỏe mạnh. The Vietnamese refugee experience creating hearts of sorrow. Này là introduction ha. Rồi sau khi đó về đời sống của mọi người ha. Mọi người là các con rồi nhiều người 1906 tới 41. Ok, giờ mình sẽ đọc theo sau một thời gian ha. Này má mình mở TV rồi ngày mai mình nói tiếp nha. Bye.